quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chỉ có một quyển sổ mini với những hình dáng là bộ quần áo nhà, những đôi giày và cả phụ kiện tóc rất là dễ thương muốn cho các em xem nè. Và bây giờ chị sẽ chơi thử cho các em xem nhé. Theo các em thì đâu là bộ đồ dễ thương nhất nè? Và hãy cho chị biết ngay bên dưới bình luận dưới video nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với bộ đồ cuối cùng và chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên thì các em hãy liên hệ với chị bằng cách bình luận ngay bên dưới video để lấy hình về in ra và chơi nhé. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong và kéo như mọi lần nè và cắt tất cả ra nhé. Và để làm tranh này nè thì chúng ta sẽ cần làm chuẩn bị những cái tờ giấy giống như chị nhé. Chúng ta sẽ sử dụng tất cả là 6 tờ giấy tất cả nha. Và chúng ta sẽ sử dụng bút highlight để vẽ những cái đường caro rất là đơn giản thôi nè. Bây giờ thì chị sẽ ghép lại những cái trang giấy này bằng cách sử dụng băng keo trong. Chỉ đơn giản như vậy thôi là chúng ta đã có ngay quyển sổ mini đựng hình dáng, đựng sticker rất là dễ thương rồi nè.
thì chị sẽ sắp xếp những hình dáng này vào bên trong quyển sổ nhé. Các em nhớ là dán băng keo hai mặt ở đằng sau nữa nha. Như vậy là chị đã làm xong quyển sổ mini đựng hình dáng rất là dễ thương rồi nè. Và bây giờ các em hãy làm thử cho mình nha.